Thì mình mới chuyển qua cái chỗ chung cư để mình thiết kế một cái phòng máy để tập trung cho làm cái công việc YouTube của mình nha. Rồi, ok, chào tất cả anh em nha, chào cô bác đã theo dõi cái kênh cái channel của mình nha. Thì hôm nay thì ở cái video trước đó, thì mình cũng đã có kể lại những cái biến cố và thăng trầm mình khái quát cho đến ngày hôm nay. Thì hôm nay thì ở tiếp cái video trước đó, thì mình sẽ kể lại cái quá trình mình bị thất bại lần đầu tiên, nói chung là phá sản lần đầu tiên rồi nha anh em. Thì cái thời gian mà lúc mà mình làm còn là công an á, thì cái lúc cái thời gian đó thì mình ra trường năm 2006, mà sau đó mình làm tới là năm 2011. Thì lúc đó mình lập gia đình rồi thì sau đó khoảng 2 năm là năm 2014 thì mình bắt đầu kinh doanh. Bắt đầu kinh doanh là lúc đó mình đang kinh doanh một cái câu lạc bộ pizza. Thì câu lạc bộ pizza thì nó nằm ngay chỗ của đường quốc lộ 50 ngay thị trấn Yên Bình. Thì lúc đó là có tên là Pizza Ken, mình đặt cái tên là Pizza Ken. Thì lúc đó mình kinh doanh 10 bàn, 10 bàn, và mình mướn mặt bằng là 2 triệu một tháng. Và vốn đầu tư ban đầu á, thì nó tầm khoảng là gần 500 triệu nha anh em, gần 500 triệu. Thì trong khi đó thì về cái vốn mà để mình cái vốn giống như mà để dành dụm tiết kiệm được á, thì nói chung là cái thời điểm đó là không có luôn nha anh em, không có luôn. Mà chủ yếu là cái vốn là mình vay ngân hàng, với là mình hốt hụi. Mình hốt hụi thì có một cái số vốn là để mình làm câu lạc bộ pizza. Thì cái lúc đầu mà mình kinh doanh đầu tiên, nói chung là mình rất là thích kinh doanh nha. Kinh doanh thì ban đầu mình rất là ham luôn. Mình đặc biệt là mình là đam mê pizza nữa. Thực sự mà mình không phải là mình kể gì cái thành tựu của mình, nhưng mà đánh pizza rất là hay luôn. Mình có thể đánh pizza, mình chủ yếu là pizza lip nha. Mình đánh có thể là 100-200 điểm một cơ cũng có nè nha anh em. Thì là thời điểm đó thì mình mở ra câu lạc bộ như vậy, thì mỗi tháng như vậy thì vì cái chi phí và tiền mà giống như mình chi phí mình đóng ngân hàng nè, và chi phí mình thuê đất, mình đã bỏ ra gần 500 triệu tiền mặt rồi. Và trong tất cả cái đó thì đều là vay hết nha. Do đó là cái thất bại là ở sau này là chuyện đương nhiên này. Thì mình sẽ nói tiếp ở phần sau. Thì bây giờ thì mỗi tháng như vậy thì mình cái việc chi phí đầu này nọ là tầm khoảng 25 triệu. Thì trong đó là dòm đất mướn nè, trả tiền ngân hàng nè. Nhưng mà thực chất thì mình kinh doanh thì mỗi ngày thì nói chung là rất là đắt. Tại vì mình là chuyên về nó, do đó là cái khâu chăm sóc bàn nè, khâu làm bàn đầu này nọ, hoặc là khâu khách hàng này nọ thì rất là ok luôn. Thì những cái giờ cuối tuần á, hoặc là những giờ đầu tuần á, thì nó rất là đông luôn. Nó đông thì có ngày mình full bàn là từ khoảng 6 giờ chiều cho đến là 11 giờ tối luôn. Thì cái doanh thu mỗi ngày như vậy thì cách đây khoảng hơn 10 năm trước mà cái giá cả nó sẽ thấp, thì mình nói chung một ngày có thể dao động tầm khoảng 1,5 triệu cho đến 1,7 triệu. 1,7 triệu, nhưng mà không phải ngày nào cũng vậy nha, như ngày cuối tuần thôi. Thì trung bình là mỗi tháng như vậy thì mình doanh thu của mình là tầm khoảng là nó nằm tầm khoảng 35 cho đến 45 triệu. Thì sau khi trừ chi phí thì mình lời tầm khoảng 7-8 triệu, 10 triệu mà. Nhưng mà cái khâu mà bảo dưỡng nè, và những cái khâu thay bàn hồi đó là nói chung là mình cũng chưa có tính vô. Thì mình chỉ tính những cái khoản lời mình do mỗi tháng mình thu vô rồi sẽ trừ chi phí. Còn những cái phí là kiểu bảo trì đồ này nọ thì mình chỉ cứ trừ. Thì mình làm trong 2 năm đầu tiên thì nếu mà những cái tháng nắng đắt thì có thể là lời 7-8 triệu một tháng. Nhưng mà những cái tháng ế thì mình đã bị lỗ. Lỗ là vì mình không có doanh thu. Và hai là thời gian đó thì
do mình còn làm ở cơ quan nhà nước, do đó mà cái thời gian mà để mình tập trung mình quán xuyến công việc cũng như mình ra mình coi quán thì nó cũng còn rất là hạn chế luôn. Do đó là mình về cái khách khứa nè và về những câu quản lý nhân viên nào này nọ thì nó có những cái thất thoát mà ngay bản thân mình kinh doanh mà sau này mình mới biết được, nó rất là nhiều, từ khâu nước cho đến những cái chi phí lặt vặt nào này nọ rất là nhiều. Nếu mà thực sự mà tính kỹ ra thì là mỗi tháng như vậy là không có lại một đồng nào, thậm chí còn lỗ nữa. Thì mình làm tới khoảng 2 năm sau thì nói chung cầm cự được khoảng 2 năm. 2 năm thì mình sẽ mình lúc đó tự nhiên làm sao, lúc đó mình cái máu kinh doanh trong người, mình đầu tư thêm một cái quán karaoke nữa nha nè, một quán karaoke nữa mình làm 4 phòng luôn. Hồi xưa thì mẹ lúc đó mẹ bán đất thì cho mình là 300 triệu để mua một miếng đất. Một miếng đất thì cái miếng đất đó sử dụng mình làm quán karaoke. Mình làm quán karaoke thì mình xây được 4 phòng karaoke, thì lúc đó là xây 4 phòng khoảng 800 triệu. Thì cái tiền đó đâu ra, thì tiền đó thì mình cũng thế chấp cái miếng đất của mình, với hai là mình tiếp tục mình mượn mẹ nữa. Thì cái số tiền của nó, cái số tiền hiện tại khi đó là mình thiếu nợ thì nó nói chung là nó nằm khoảng 1.000, ngoài 1,5 tỷ nha anh em, ngoài 1,5 tỷ. Nhưng mà lúc đó thì mình chỉ nhìn ở phía trước thôi, mình không biết là thất bại đang dần ở phía mình, ở đi sau mình. Do đó mình không thể lường trước được. Thứ hai như mình cũng kinh doanh mình chưa có kinh nghiệm thì mình làm cũng tầm khoảng mình kéo cầm cự tầm khoảng cũng khoảng 2 năm nữa tới 2018 thì lúc đó là mình đã chính thức mình nói chung là mình không còn cái khả năng mình để mình trả nợ nữa, hoặc mình trả tiền ngân hàng nữa. Do đó mình quyết định bán. Thì trong cái giai đoạn đó thì nói chung là kinh doanh karaoke thì một tháng mình cũng được mấy chục triệu, 30, 40 triệu. Nhưng mà ngày nào mình không có khách, giống như mà vợ mình xem cái quán karaoke đó là vợ mình rầu rồi ngủ không được luôn. Thì lúc đó mình cũng rất là buồn luôn, mình thậm chí mình có thể mình không biết suy nghĩ sao mình để thoát ra cái con đường đó. Thì lúc đó là bây giờ nếu mà thật sự mà bây giờ bán hết tất cả tài sản thì chỉ trả được một nửa thôi. Mình có thể mình thiếu có thể là 700-800 triệu nữa. Rồi trong cái quá trình mà kinh doanh mấy năm đó thì mình xa vô cái con đường cờ bạc. Mình nói chung là mình chơi đủ thứ rồi, gì từ cá độ rồi lúc đó là tại vì mình không có cái mình kinh doanh lỗ, rồi đó mình thêm cái cờ bạc nè, rồi mình chơi số đề, rồi mình đánh bia độ. Nói chung là tất cả các thứ rồi trong vòng 2 tháng thôi mình đã thua rất là nhiều tiền luôn. Thì tới năm 2000, gần cuối năm 2017 thì lúc đó là mình có nói với mẹ mình và mình hết khả năng rồi. Nói chung là mình về mình thú tội với mẹ mình và với cả gia đình luôn. Thì lúc đó thì mẹ có cho mình mượn một số tiền, giống như có 100 mấy chục triệu để trả nợ ngoài cô chú anh chị, trả nợ ngoài thôi, còn trả nợ ngân hàng đó thì mình làm lương của mình thì sẽ trả từ từ. Thì lúc đó mình đã bán cái quán pizza. Thì pizza thì mình chỉ bán được cái cơ sở vật chất thôi, chứ còn cái đất mà mình được đất mướn thì lúc đó mình bán cho một ông anh chính là chủ đất đó luôn. Thì mình bán là 160 triệu và mình bán là một cái căn nhà với một cái quán karaoke lên tổng cộng là 800 triệu, là tổng cộng là gần 1 tỷ. Thì mình đã trả tất cả các ngân hàng cũng có, lãi cũng có, mình trả tất cả các lãi bên ngoài hết ráo. Thì lúc đó mình còn thiếu đâu đó tầm khoảng 100 mấy, và với là khoảng mình không nhớ lầm là tầm khoảng 550 triệu nữa tiền trong ngân hàng nữa, và tổng cộng mình tầm khoảng 700 triệu. Thì lúc đó lương mình chỉ tháng là tầm dọn dẹn tầm khoảng là 9 triệu mấy, 10 triệu thôi. Nó năm 2017 thì lúc đó mình mới có thượng quý thì mình lương của mình thì chỉ có tầm khoảng 10 triệu. Thì lúc đầu 2018 thì mình đã chuyển đi công tác xuống làm
trưởng công an xã Bình Tân. Rồi mình xuống làm trưởng công an xã thì lúc đó mình nghĩ mà mình không còn gì cả luôn. Nếu mà một tháng như vậy thì mình phải trả lãi, tiền lãi với tiền lời, mà tiền ngân hàng nhà nước không nha, là khoảng 15 triệu, mà trong khi đó lương của mình mới tầm khoảng 12 triệu. Mình không còn khả năng mà chi trả, không còn khả năng trả. Có những lúc mình cảm thấy tiêu cực lắm, mình muốn đi ra khỏi ngành, mình muốn xin khỏi ngành để mình lãnh một cái số tiền, sau đó mình trả nợ xong đó mình đi làm để mình kiếm tiền trả thêm, kiếm tiền để mình trả những cái số nợ mình còn thiếu. Thì sau đó mình đã gặp một cái quý nhân mà ở cái video sau mình sẽ trình bày và mình kể lại cho anh em và cô chú anh chị nghe. Là ở cái phần sau thì mình đã gặp quý nhân và mình đã trở mình như nào, mình đã trả nợ một số nợ đó như thế nào, và sau đó mình đã kiếm hơn gần 20 tỷ trong 3 năm như thế nào, mình sẽ trình bày trong cái video sau, trong cái video kế tiếp. Thì qua một cái video mình muốn là nhắn nhủ với, giống như mình muốn có một cái kinh nghiệm và cũng có những chia sẻ để những anh em nào mình bước ra mình kinh doanh á, nếu mà mình không có vốn thì mình phải có một cái số vốn nhất định. Giả sử bây giờ mình muốn kinh doanh một cái quán cà phê đi, 100 triệu đi, thì ít nhất là mình phải có khoảng 60% vốn, mà còn 40% lại thì mình có thể vay mượn. Thì khi mà nó kinh doanh mà nó thất bại hoặc nó như thế nào thì mình có thể xoay trở được. Còn như mình thì mình dọn bộ là khoảng 90% là vốn vay ngân hàng, nội tiền lãi tiền lời không, chưa tính kinh doanh được hay không, thì mình đã mất hoàn toàn số tiền đó. Và nếu mà có lấy vốn nữa thì sẽ cần thời gian rất là lâu, chừng 3 năm thậm chí 10 năm. Do đó mình không thể nào mà mình chọn cái con đường đó nữa. Thì anh em nào mình có kinh doanh thì mình muốn truyền cái kinh nghiệm cho mình, để cho anh em có thể rút kinh nghiệm trong cái việc mà kinh doanh, không có đi theo cái vết xe đổ của mình nữa. Nếu mà xuống mà bùng mà đã xuống đáy vực thẳm là muốn quay trở lên lại, chứ nói chung là một cái vấn đề rất là cực kỳ là khó khăn luôn. Nhưng mà mình trong cuộc đời mình nó gặp nhiều may mắn, mình đã gặp nhiều may mắn trong cái công việc. Nhưng bên cạnh đó mình cũng có, nói chung là mình cũng đã có cái tính chủ quan, hay mình tự phụ về cái bản thân mình tin chắc cái việc đó mình thành công, do đó mà mình dẫn đến mình thất bại. Thì mình xin kết thúc video tại đây. Thì hẹn gặp anh em và cô chú anh chị ở một cái clip tiếp theo. Thì ở clip tiếp theo mình sẽ tại sao mình có bén duyên với cái nghề phía sau mình đây là nghề làm YouTube, thì mình sẽ trình bày trong một cái clip tiếp theo. Lời cuối thì xin chúc anh em và cô chú anh chị mình xem tiếp vui vẻ nha. Và nếu mà cảm thấy thích muốn mình chia sẻ những trải nghiệm của mình trong thời gian mình làm cái công việc của mình hiện tại của mình, thì đăng ký kênh nha và theo dõi. Ok, chào tạm biệt nha.